Thuốc thảo dược thông xoang tán nam dược điều trị viêm mũi, viêm xoang cấp và mãn tính, ngăn ngừa tái phát. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Nhật ký Blues trắng, chương trình truyền hình thực tế là một câu chuyện được kể lại về 24 tiếng làm việc của người bác sĩ. Thông qua đó là lồng ghép những câu chuyện áp lực của mỗi bác sĩ ở một chuyên môn khác nhau. 24 giờ của những áp lực, 24 giờ của những nỗ lực, 24 giờ của những niềm vui, 24 giờ có cả những nỗi buồn, sự lo lắng. 24 giờ của mỗi người bác sĩ luôn trải qua những sự kiện, câu chuyện và cảm xúc. Đón xem Nhật ký Blues trắng phát sóng vào lúc 17 giờ 40 thứ 6 hàng tuần trên HTV9 từ ngày 25 tháng 2 năm 2022. Ekip Nhật ký Blues trắng chúng tôi về Cao Lãnh, Đồng Tháp vào những ngày cuối tháng 3 khi tình hình dịch bệnh Covid hầu như đã lắng dịu. Quê hương đất sen hồng toàn bộ là vùng xanh với cả hai nghĩa, vùng xanh an toàn và vùng xanh bình yên. Thành phố Cao Lãnh êm đềm, yên ả, hiền hòa, đậm chất miền Tây Nam Bộ như những tỉnh thành khác thuộc vùng đồng bằng sông Cửu Long. Câu chuyện của chúng tôi lần này kể về một nữ bác sĩ sống ở thành phố Hồ Chí Minh nhưng trưởng thành trong nghề nghiệp tại Cao Lãnh. Đoạn đường 145,3 km đi trong khoảng thời gian 3 giờ 6 phút từ thành phố Hồ Chí Minh tới Cao Lãnh suốt nhiều năm qua đã trở thành hành trình quen thuộc của chị. Để tới bệnh viện làm việc lúc 7 giờ sáng, chị phải khởi hành từ nhà lúc gần 4 giờ. Khi đất trời còn mờ tối. Hơn 10 năm, chị cần mẫn tham gia tất cả các chuyên khoa để học việc, đến khi trở thành bác sĩ chính như ngày hôm nay. Rồi, chị thấy mấy chỉ số xét nghiệm máu em bình thường thì khả năng của mình là sẽ gây tê nha. Rồi bạn đo xin hiệu chị đi, xin chiếc kiểm mổ. Mình cũng là phụ nữ, mình có thiên chức làm mẹ, cho nên mình biết được những cái cảnh mà mang bầu như thế nào, đau trong quá trình sanh. Do đó mình rất là đồng hành và mình cảm nhận được cái nỗi đau của những người phụ nữ trong cuộc chuyển dạ. Đau không cưng? Đau không? Có cảm giác đau em? Có cảm giác đau không? Không ha. Rồi xong rồi Son ơi. Con ra rồi. Rồi em bé ra rồi cưng. Em bé ra rồi. Thì những cái xét nghiệm máu nào mà chị thấy mà mình sử dụng này được á thì chị sẽ giữ lại cho mình đỡ cái chi phí. Thạc sĩ, bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Thị Tuyết Mai từ năm 2004 đến năm 2008 công tác tại Trung tâm Chăm sóc Sức khỏe Sinh sản thành phố Hồ Chí Minh. Từ năm 2014 đến nay làm việc tại Bệnh viện Quốc tế Thái Hòa. Hiện chị đang phụ trách khoa sản của bệnh viện. Trong quá trình phấn đấu từ bác sĩ điều trị đến quản lý khoa sản, chị đã thực hiện được tất cả các loại thủ thuật trong sản phụ khoa như soi cổ tử cung, siêu âm, bơm tinh trùng trong điều trị hiếm muộn, sanh thường, sanh hút. Chị đã điều trị thành công rất nhiều trường hợp hiếm muộn, thực hiện thành thạo các loại phẫu thuật sản phụ khoa từ đơn giản đến phức tạp như cắt tử cung trong các bệnh lý ung thư phụ khoa, thai trứng. Năm 2008, một nhóm những thầy thuốc tại thành phố Hồ Chí Minh có xuất thân từ Đồng Tháp muốn tìm về quê hương với mong muốn xây dựng một bệnh viện tiêu chuẩn quốc tế ngay tại khu vực còn nhiều khó khăn về y tế. Dự án Bệnh viện Quốc tế Thái Hòa được ra đời. Từ khi bắt đầu hoạt động năm 2012, bệnh viện thường xuyên tiếp nhận những hoạt động trao đổi chuyên môn về y tế, đặc biệt là các hợp tác với Cộng hòa Liên bang Đức,
để hình thành mô hình điều trị chuyên nghiệp, giúp người dân tại Đồng Tháp và các tỉnh lân cận trải nghiệm dịch vụ chăm sóc tốt nhất, đồng thời tạo cơ hội nâng cao chuyên môn cho đội ngũ thầy thuốc trẻ tại địa phương. Sức khỏe hôm nay, hạnh phúc tương lai chính là mục tiêu và cũng là cam kết trọn đời của tất cả những người sáng lập Bệnh viện Quốc tế Thái Hòa. Ngày làm việc của bác sĩ Mai hôm nay bắt đầu bằng việc đi thăm bệnh ở khu nội trú của bệnh viện. Nay em ăn uống được không Cưng? Đỡ đau không? Hơi chủ yếu là đau là khi cái bụng em nó gò đúng không? Hay là em đau sao? Vậy chị có thể thăm cái vết mổ em lại cái nha. Cái gò cái cung này nó giúp mình thứ nhất là cầm máu, cái thứ hai á là nó giúp mình trở về cái vóc dáng cơ thể phụ nữ mình trước đó. Hơi lạnh nha con, thấy lạ. Chưa có sữa hả? Nhưng mà mình phải kiên nhẫn chút xíu ha. Mình duy trì và mình kiên trì cái chuyện cho con bố mẹ chị. Cũng để thoáng bé này nha Cưng. Tại da này nó cũng hay dị ứng quá. Da bé dễ kích ứng với môi trường bên ngoài. Nhớ ăn giùm chị nhiều thịt cá vào ha. Uống nhiều nước, được mỗi lần nằm xuống kê chân cao hơn chị chút xíu. Dạ, đây là bé đầu tiên của em. Thì trong quá trình mang thai thì bác Mai cũng có theo dõi khám cho em. Lúc sinh thì bác Mai cũng là người hỗ trợ mổ giúp em. Sau khi sinh thì bác cũng tận tình chăm sóc và hướng dẫn, tư vấn sau sinh. Em cũng chân thành cảm ơn bác và bệnh viện đã giúp đỡ em trong những ngày qua. Lần đầu tiên được làm bố thì rất là bỡ ngỡ, thì cũng nhờ bác sĩ Mai và nhờ đội ngũ nhân viên y tế của bệnh viện Thái Hòa giúp đỡ thì cũng đỡ lo được phần nào. Thì bác sĩ Mai á, thì rất là tận tình, từ lúc mà vợ em mang bầu á, thì bác sĩ đã tận tình tư vấn rồi, thì cũng cảm ơn bác sĩ, cảm ơn đội ngũ bệnh viện Thái Hòa luôn. Rồi kết quả rồi. Một ngày để em ăn bao nhiêu cữ? 2 cữ phụ nữa 5. Thì 5 cữ thì cũng được ha. Thì cho chị nghe cái phổi em lại cái nha. Nghe cái phổi em cái để coi sao. Rồi, nào thở hít sâu vô, thở ra chị à. Thấy chưa? Rồi, thở ra. Thở ra bình thường. Rồi, hít sâu lại anh chị. Rồi, thở ra. Chị thấy cái phổi của em nó khá ổn bình thường rồi. Thì vô trong mình khám thai nha. Bụng cũng hơi căng cứng, hơi gò ha. Sinh thai 139 em. Sáng nay ở phòng khám ngoại trú của bệnh viện có một cuộc hội ngộ khá đặc biệt và thú vị. Một người mẹ trẻ đã từng được bác sĩ Mai điều trị hiếm muộn đưa cậu con trai nhỏ tới thăm vị bác sĩ là ân nhân của gia đình cô. Mồng 2. Chứ mồng 2. Con có kêu mẹ đẻ cho con thêm em bé không? Thêm em bé. Chừng nào em định có thêm bé nữa? Cũng hiện tại cũng để tự nhiên đó chị. Nếu mà tới khoảng hết năm con mèo mà nó vẫn chưa có gì thì chắc quay lại nữa. Vậy thì vậy nè, em cứ thả tự nhiên. Nói chung là cái tâm lý của mình trong cái chuyện mà con cái đừng căng thẳng quá thì sẽ giúp mình dễ có thai hơn. Hiện tại bây giờ là em vẫn còn chưa muốn đúng không? Chưa có kế hoạch đúng không? Không có kế hoạch. Coi như để bình thường, nếu mà thụ thai được thì mình thụ thai, còn không được thì khoảng 2 năm nữa mình có tính tiếp đúng không? Thì trong cái giai đoạn đó thì bác sĩ cho biết là em bị nõn cái tinh trùng ở dưới chồng thì nó là yếu, cả hai đều có vấn đề hết. Em hai vợ chồng em có được đến bệnh viện để mà kiểm tra thì gặp bác sĩ Huỳnh Thị Tuyết Mai. Bác có tư vấn để mà làm xét nghiệm kiểm tra cụ thể và điều trị trong vòng 5 tháng.
Thời gian đó thì cũng được sự ủng hộ về tinh thần, tư vấn về điều trị thuốc và cả chế độ ăn uống luôn. Sau 2 tuần quay lại kiểm tra thì được tin vui là bé đã đến với gia đình, thì lúc đó cảm giác là rất là vui. Có rất là nhiều bạn khao khát được làm mẹ, nhưng mà do điều kiện kinh tế là khó khăn. Thứ nhất, đi lên đi xuống giữa thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Tháp để mà làm những cái điều trị về hiếm muộn căn bản. Cho nên mình quyết định là mình học những cái lớp hiếm muộn căn bản và mình áp dụng những cái kiến thức đó để phục vụ cho những người dân ở đây, để cho họ đỡ tốn cái chi phí cũng như đỡ tốn cái thời gian mà phải vận chuyển. Cũng mong có những anh chị mà đang trong cái tình trạng mong con như vậy thì hãy tự tin, đừng có nản. Tuy 50% đó nhưng mà ai cũng có cơ hội có, mình đừng từ bỏ. Cha khỏe không? Cha khỏe, Tiên có nhớ cha không? Nhớ. Nhớ nhiều không? Nhiều. Nhìn coi cha khỏe không? Nhớ nhiều không? Nhiều. Giai đoạn trải qua quá trình vợ mang thai, nó tươi nó chắc Có la lửa vô có. rất là vui và hạnh phúc khi có con. Rồi sinh viên ra, tuy cũng phải vất vả, phải quy khuẩn nó xảy ra ngày, lo ngày lo đêm, nhưng mà rất là vui vì đó là con của mình, tạo ra cái niềm hạnh phúc của chồng, của hai vợ chồng mình, của gia đình mình. Ngoài ra, với việc không ngừng học tập để nâng cao trình độ chuyên môn, bác sĩ Mai còn có được những thành tựu khác trên con đường hành nghề của một thầy thuốc nhiều tâm huyết với nghề. Mình nhìn tập trung trên cái màn hình ha. Đầu tiên là chị sẽ không bao giờ chị sẽ sát khuẩn ngoài đây để chị bơm nước nha. Cái này cái catheter này rất là nhỏ ha, cái của em bé đó, mình sẽ đặt nó vào trong cái lỗ cổ tử cung. Thì cái bóng nó nằm đúng chỗ rồi. Em coi lượng nước em đang là nhiêu vậy? 35 đúng không? Rồi, lòng tử cung mình thì không có vấn đề gì hết, không có cái gì mà nhô ra làm tử cung, không có polyp, không có gì hết nè. Chị nói nghe nè, em muốn sinh thường thì chị kích thích cho em sinh thường nha. Cái đó chị không căng thẳng gì hết, nhưng mà vậy nè, với cái tình trạng này á, kích cổ tử cung em thứ nhất là chưa có mở, cái việc kích thích nó sẽ tốn thời gian. Cái thứ hai là chị không biết là em có chịu được cái cục thích không. Hồi nãy khám thì em nói là gồng luôn. Em biết sinh thường cái đầu em bé nó bằng cái đầu gối vậy đó. Và chị nghĩ nếu mà kích thích sinh thường ở trường hợp của em thì nó sẽ hơi khó, bởi vì cái cổ tử cung của em hiện tại giờ chưa có thuận lợi, có nghĩa là nó còn quá dày và nó còn đóng kín lắm, nó chưa có mở. Nhưng mà phải chấp nhận là mình phải tốn thời gian. Cái thứ hai là theo dõi sát sao cái sức khỏe em bé, bởi vì cái đắp lên nó đang bất thường ha. Đợt vừa rồi mình có nhập viện á, mình có làm một số cái xét nghiệm máu. Thì những cái xét nghiệm máu nào mà chị thấy mà mình sử dụng này được á thì chị sẽ giữ lại ha, cho mình đỡ cái chi phí. Thì em cũng hợp tác trong quá trình mình làm viện á, mình sẽ theo dõi những dấu hiệu như là các bạn sẽ đo sốt, có sốt hay không. Cái thứ hai các bạn sẽ đút máu xét nghiệm những dấu hiệu nhiễm trùng các định kỳ, khoảng là 6 tiếng hoặc là 12 tiếng bạn sẽ đút máu một lần. Cho nên là đừng có sợ đau. Em ăn sao rồi, mấy ngày nay em ăn uống sao rồi? Em ăn ngày mấy cử? Ăn liên tục. Nước ối thì cũng còn đang bình thường ha. Nước ối cũng nhiều. Theo tài liệu tổng quan quốc gia về nhân lực y tế Việt Nam của WHO World Health Organization, tỷ lệ bác sĩ nữ ở Việt Nam chỉ chiếm 28% trong tổng số bác sĩ. Cho chị là đầu là 82, bụng là 290, đùi là 66, cân nặng là 2219, 4%. Chuyên ngành sản phụ khoa
Cái gì tôi nghĩ đó là một cái thế mạnh của người phụ nữ. Khi đến với bệnh nhân thì bệnh nhân dễ dàng chia sẻ, cũng như mình dễ chăm sóc cho bệnh nhân thuộc về phái nữ. Bên cạnh đó thì do là mình cũng là phụ nữ, mình có thiên chức làm mẹ, do đó mình biết được những cái cảnh mà mang bầu như thế nào, đau trong quá trình sanh. Do đó mình rất là đồng hành và mình cảm nhận được cái nỗi đau của những người phụ nữ trong cuộc chuyển dạ. Xịt rửa mũi xoang Nam Dược, xịt sạch thông mũi, ngăn ngừa và giảm viêm mũi xoang. Lúc 10 giờ sáng, khoa sản bệnh viện có ca mổ sinh. Chúng tôi theo chân bác sĩ Mai đến khu phòng mổ. Hơi đau phải không? Hơi đau rồi. Đây là lần đầu tiên chúng tôi được trải nghiệm chứng kiến trọn vẹn một hành trình vượt cạn của người mẹ ngay từ những phút đầu với rất nhiều cung bậc cảm xúc. Còn với nhân vật nữ bác sĩ trong câu chuyện mà chúng tôi đang kể, 18 năm gắn bó với nghề y, không thể nhớ hết chị đã cùng đồng hành với bao nhiêu người mẹ, ân cần đón trên đôi tay ấy bao nhiêu đứa trẻ chào đời. Thai phụ này lần đầu sinh con, lại là sinh mổ. Chính vì vậy nên ngay từ lúc thăm khám trước khi ca mổ diễn ra, bác sĩ Mai đã ân cần tư vấn và động viên cô ấy. Rồi, chị thấy mấy chỉ số xét nghiệm máu em bình thường thì khả năng của mình là sẽ TT nha. Để bạn đo xin hiệu chị đi, mình trước khi chuyển mổ. Bây giờ mấy bạn sẽ thực hiện chích kháng sinh cho em. Đau không cưng? Đau không? Có cảm giác đau em? Có cảm giác đau không? Không nha. Giây phút chứng kiến bác sĩ ấn mũi dao đầu tiên trong ca mổ, đối với chúng tôi thật sự đầy cảm xúc. Bàn tay nhiệm màu đã bao nhiêu lần làm động tác rất quen thuộc ấy, đến một lúc nào đó trong đời nghề, từng thao tác phẫu thuật điêu luyện đã trở thành một sự khéo tay với độ chính xác cao và hợp lý, hiệu quả nhất. Mang thai là một quá trình đầy hạnh phúc, và trải nghiệm sinh ra một đứa con, dù theo cách sinh nở thông thường hay sinh mổ, chắc chắn sẽ luôn là kỷ niệm đáng nhớ nhất mà người mẹ đã từng có trong cuộc đời. Và với một bác sĩ nữ đã làm mẹ, họ thấu hiểu điều đó bằng trái tim đồng cảm. Rồi xong rồi Son ơi. Con ra rồi. Rồi em bé ra rồi cưng. Em bé ra rồi. Rồi con ra. Và đây, con đã đến với cuộc đời này. Ngay sau khi ra đời, em bé được đặt da liền da với mẹ để có được những hơi ấm thân thương tràn ngập tình mẫu tử, kết nối giữa mẹ với con. Và trong lúc ấy thì bác sĩ vẫn đang tiếp tục đóng vết mổ và may lại, hoàn tất những công đoạn cuối của ca mổ. Cái mẫu của chú có thấy thẳng. Thấy cái này thấy cái đầu. Và sẽ được em rất là hạnh phúc và sung sướng. Cảm ơn tập thể y bác sĩ của bệnh viện giúp cho mẹ và con em được mẹ chọn con vuông. Xin cảm ơn. Sau khi ra trường thì mình công tác ở thành phố Hồ Chí Minh, sau đó lập gia đình và tiếp tục cái sự nghiệp là đi học để nâng cao kiến thức. Tại thời điểm đó thì bệnh viện thiếu bác sĩ sản, thì lúc đó chúng tôi có một cái suy nghĩ là ở đâu cũng là giúp được những người dân, và đặc biệt là người dân Đồng Tháp đang cần mình. Cái thời điểm đầu mình bước về bệnh viện Cao Lãnh, lúc đó các bé khoảng cỡ
4-5 tuổi. Do là cái bé quá nhỏ cho nên tôi chỉ tham gia cộng tác ở bệnh viện vào những ngày cuối tuần như là thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật. Còn bác Mai thì được 2 người con, 2 bé rất là dễ thương. Đã gắn bó với mẹ là từ mà cái tuổi mà còn nhỏ là bé là về ở bệnh viện với bác Mai luôn. Dạ thì theo như mà con nhớ thì con bình thường là sau khi con học thứ 6 xong thì con sẽ về với mẹ với anh, thì con sẽ về dưới Cao Lãnh, con ở tới trưa Chủ nhật thì con sẽ lên đây để thứ Hai con bắt đầu con học. Con có chơi lên thấy trong bệnh viện, về đi xuống dưới mấy phòng của mấy bác sĩ phòng khám để xem mấy bác làm việc với lại chơi với mấy cô phụ mấy bác ấy. Bữa trưa của bác sĩ Mai ngay ở khoa dinh dưỡng của bệnh viện cũng là lúc chị vừa ăn vừa tranh thủ gọi điện cho các con để hỏi thăm tình hình học tập. Con gái chị đang chuẩn bị thi môn tiếng Đức. Cố gắng chút xíu nha. Cái phần ôn thi của con á là như còn mẹ nhớ là mình còn thiếu một cái phần mà nói về cấu tạo cơ thể của con người đúng không? Thì bây giờ mình ôn về cái phần khuôn mặt nha. Rồi. Bây giờ con đọc cho mẹ cái tóc. The hair. That hair. Rồi mình có học cái răng không con? Cái răng á. Không. Cái môi. Có học cái miệng à? Cái miệng là gì? Dạ thì lúc đầu thì con rất là thích tiếng Đức, bởi vì tiếng Đức thì con có thể học thêm một ngoại ngữ mới. Nhưng mà dạo gần đây thì việc học tiếng Đức của con hơi gặp một chút khó khăn về mặt ngữ pháp cũng như là từ vựng, thì mẹ có thể giúp con ôn bài, có thể học bài chung với con, thì con có thể nói cho mẹ nghe những gì con học. Sau đó mẹ cũng có thể liên lạc với cô để hỗ trợ cho con những cái phần mà con không biết hay con gặp khó khăn. Nhưng mà mẹ thấy cái đuôi, giả sử cái đuôi là IN á, hoặc là không có thì cái đó là nghĩa là sao? Mẹ thấy không? Có nghĩa là số nhiều thì mình thêm IN hả? Lúc đầu giờ buổi chiều, chúng tôi theo chân bác sĩ Mai đến với trường tiểu học Tương Lai. Chị có tiết giảng dạy môn giáo dục giới tính cho các em học sinh ở đây. Chúng tôi lại được biết thêm một phần chân dung rất khác của bác sĩ trong vai trò một người thầy giáo. Cô là bác sĩ Mai ở bệnh viện Thái Hòa con ha. Hôm nay rất hân hạnh được gặp các con. Rồi, cảm ơn các con. Rồi mời con trai. Hormone là gì hả con? Hormone là một cái gọi là một cái nội tiết, một cái chất phát sinh ra trong con người của chúng ta, mà nó chỉ phát sinh ở cái tuổi mà mình dậy thì ha, và nó sẽ biểu hiện cho mình biết bộc lộ cái vẻ bên ngoài để mình nhận biết là đó là bạn nam hay bạn nữ. Một trong những biểu hiện mà tuổi dậy thì con đó là nội tiết con thay đổi ha, thì có thể là da con nó nhờn hơn và con sẽ bị mụn. Thì con làm rất là hay, có nghĩa là mình đừng quan tâm đến cái mụn mụn đó, mình chỉ là rửa mặt sạch rồi lau khô mặt ha, đừng để tay sờ lên những mụn mụn đó nha, để nó sẽ dễ bị viêm và nó sẽ nổi đèn nhiều hơn cái mặt của mình. Thì hồi nãy cô thấy á, là có một bạn nữ nói là nữ sẽ dậy thì vào tuổi từ 9 tuổi. Từ mấy tuổi con? Con nói là 10 tới mấy? 10 tới 13 đúng không? 12. Có nghĩa là có những bạn có thể sẽ sớm hơn 9 tuổi nha, bắt đầu cái mốc mình sẽ 9 tuổi. Rồi bạn nam thường sẽ trễ hơn, bạn nam mình sẽ lấy cái mốc 11 tuổi. Vậy thì ở tuổi này là mình phải vận dụng cái thời điểm mà mình tăng chiều cao. Vậy thì mình phải cần ăn những thực phẩm nào để giúp cho mình sẽ vượt trội ở giai đoạn này, đúng không? Do đó ở cái tuổi này thì các con nhớ một cái nguyên tắc cho cô vậy nè. 2 tay cầm bút của bạn nam và bạn nữ thì mình có thể chạm vào nhau, đúng không? Và 2 cái môi, có nghĩa là cái đồ mình dùng uống á, thì cũng có thể chạm nhau giữa nam và nữ. Nhưng mà 2 cái đi tiểu mình không được chạm nhau, cái đó là mình không nha. Cái đó để mình tránh mình có những em bé mà nếu mà có em bé ở tuổi có con thì các con nhiều cái thiệt thòi.
con Tách ra đó, tách ra. 18.8. Ồ, 18 mấy là của cổ không của chồng? Của chồng. Rồi chồng bao nhiêu? Chồng là cha hơn 20 lý. Còn người có biết chồng nhận hết nhiều thích ra được bao nhiêu? Của chồng là âm tính hả? Thì coi như là dương cổ. Vậy thì ông chồng có về không mà ở luôn trong đó? Sáng nay thì em chưa nói ông chồng gì. Nhưng hiện tại giờ em cũng tư vấn là cái việc chăm sóc Gần cuối buổi chiều, chúng tôi cùng bác sĩ quay trở lại bệnh viện. Đến lúc này thì chị lại trong vai trò quản lý, là bác sĩ phụ trách khoa sản của bệnh viện, điều hành cuộc họp giao ban cuối ngày. Nhưng cái phòng đó mình tắt máy lạnh đúng không? Dạ. Để em coi có quạt máy nào em đem cái phòng đó. Cái thứ hai cũng nhắc người ta đeo khẩu trang thì vẫn thường xuyên thôi. Bệnh viện mình thì vẫn còn duy trì cái động thái đó. Thì một phần là do như nè, một phần là do những cái bệnh viện kia nó có khu phòng khám và cái khu nội trú là nằm riêng. Do đó giả sử một cánh nó tiếp xúc thì không sao. Còn do bệnh viện mình là nhập một, phòng khám nó cũng nằm trong cái khu nội trú. Và bác sĩ thì mình phải luân phiên từ khoa này qua khoa khác. Nên nếu mình không test như vậy thì mình sẽ tăng cái nguy cơ lây nhiễm chéo này kia. Vừa mới trao đổi trong cuộc họp về tình hình phòng chống dịch bệnh Covid thì chị lại nhận được cuộc gọi từ gia đình cho hay con gái chị có những triệu chứng của một F0 và một bạn trong lớp của con đã test dương tính với Covid. Hồi nãy giờ con mới vừa uống thuốc hạ sốt xong chút xíu cặp lại mẹ coi nha. Xíu cặp lại, nếu mà còn 39 độ thì báo mẹ. Từ là 38 độ trở lên con báo mẹ nha. Hiện tại giờ Thảo Nguyên thì đang sốt khoảng 39 độ và có những triệu chứng như là đau họng. Thì mình rất là lo lắng thì có thể là cháu có thể là nhiễm Covid. Tại vì các bạn ngồi chung lớp và kế bên bản thân đều đang bị nhiễm hết rồi. Thì chắc là mình sẽ điện thoại về nhà để mình nhờ dì Tám ghé đi test thử coi rồi báo cho mình biết. Thật sự là cũng thấy bối rối và lo cho con quá. Có một điểm rất đặc biệt nữa trong câu chuyện của chúng tôi, đó là chồng của bác sĩ Mai cũng là bác sĩ và hiện đang công tác cùng bệnh viện với chị. Tuy nhiên, họ thuộc hai chuyên ngành khác nhau. Trong cái chuyên môn á, thì bác sĩ Mai làm sản, còn tôi thì làm gây mê hồi sức với nội khoa. Cho nên khi mà có những cái bệnh nặng mà cần tham khảo ý kiến thì bác sĩ Mai hay chia sẻ cái này bệnh này vậy thì mình phải làm như thế nào. Chia sẻ qua lại như vậy thì nó làm cho cái cuộc sống vợ chồng nó vui hơn, rồi có chuyện để mình nói nhiều hơn, gần gũi với nhau nhiều hơn thì mình cảm thấy nó hạnh phúc hơn. Nếu mà để phẫu thuật đó thì em đang cân nhắc cái chuyện đó, do đó là để em xem bơm nước, để nếu mà thực sự tắc nghẽn luôn á thì mình hãy mổ. Còn nếu mà thông được tay vòi thì thôi, mình đỡ cho bệnh nhân một cái cuộc phẫu thuật. Do đó là em quyết định là cái chu kỳ kinh kế tiếp này là mình có thể là mình kích trứng để cho trứng phát triển tốt hơn, rồi mình hỗ trợ thêm cái là bơm tinh trùng và buồng tử cung, thì em nghĩ là kết quả nó sẽ tốt hơn cho bạn này. Tại cái ca đó hiếm muộn, nhưng mà nếu mà sử dụng cái siêu âm bơm nước rồi đỡ không đỡ tốt. Chỉ có cái thời gian hiếm muộn, mà nếu mình để kéo dài quá thì cái việc quá trình điều trị nó cũng sẽ bị cản trở và cái hiệu quả sẽ thấp hơn. Trong công việc thì bác Mai là một người rất là hòa đồng, được các đồng nghiệp bác sĩ cũng như là điều dưỡng là yêu mến và tận tâm với công việc. Đặc biệt là quá trình theo dõi bệnh của bệnh nhân thì chị nhớ rất là kỹ, nên bệnh nhân cũng rất là mến chị. Chị cũng hay dạy cho hỗ trợ cũng như là hướng dẫn tôi trong công việc. Hiện tại bây giờ thì do cái công việc của mình phải thường xuyên là bám sát khoa hơn. Thứ nhất, cái thứ hai là các bé đã lớn, do đó là cái việc học các bé là có nhiều môn nhi hơn. Do đó bây giờ là các bé không còn về bệnh viện Cao Lãnh nữa, thì tôi chỉ có thể về thăm các cháu vào những ngày thứ Tư và Chủ nhật. Do là ít ỏi cái thời gian vậy, tôi rất là muốn ở bên con và rất là muốn có những đêm ngủ với con. Một ngày đầy ắp những hoạt động rất đa dạng với những vai trò khác nhau, như nhiều mảnh ghép lấp lánh để tạo nên bức chân dung hồn hậu của nữ bác sĩ Huỳnh Thị Tuyết Mai. Một người thầy thuốc, có lúc là cô giáo, một người vợ, người mẹ, người đồng nghiệp, người phụ nữ chuyên cần, người luôn cố gắng đến hết lòng hết sức để sống trọn vẹn từng giây từng phút
cho cuộc đời đầy ý nghĩa.